Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn đang tìm một món bánh đơn giản nhất, chỉ cần có bột mì, muối và nước, đặc biệt không cần phải chiên ngập dầu. Bánh này người ăn chay và ăn mặn đều có thể dùng được. Nếu thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ chuẩn bị phần bột. Hana sử dụng 350g bột mì đa dụng. Nếu nhà cô bác, anh chị và các bạn có bột ngũ vị hương, mình thêm vào 1/4 muỗng cà phê. Nếu không có, mình bỏ qua. Bột ngũ vị hương giúp cho bột bánh được thơm và ngon hơn. Rây đều hỗn hợp bột cho vào tô, sau đó để qua một bên. Bắt một cái son nhỏ lên bếp, cho vào son 240g nước, 1/4 muỗng cà phê muối và 1,5 muỗng canh dầu ăn. Khuấy đều hỗn hợp muối, nước và dầu. Sau đó nấu cho phần nước này sôi lăn tăn, hoặc tới khi nhiệt độ đạt được khoảng 70 tới 80 độ C thì mình tắt bếp. Khuấy đều nước thêm một lần nữa, sau đó cho từ từ vào bột và trộn đều lên. Cô bác, anh chị và các bạn đừng cho vào một lần, kẻo bột bị nhão. Mình sử dụng nước ấm 70 tới 80 độ C, giúp cho bột bánh luôn mềm nhưng mà vẫn giữ độ dai. Vì phần bột bánh chất lỏng rất là nhiều, vì vậy khi nhồi bột, cô bác, anh chị và các bạn nhớ đeo bao tay vào. Mình sẽ nhồi thêm bột khoảng 2 phút nữa, cho tới khi bột thành một khối, không dính tay là được. Sau 2 phút, bột bây giờ rất là mềm, nhưng mà không được mịn. Cho một ít dầu ăn vào tô, áo đều khối bột, sau đó đậy nắp lại và để bột nghỉ 15 phút. Sau 15 phút, cho khối bột ra bàn, dùng tay nhồi cho tới khi bột mịn. Thời gian nhồi, cô bác, anh chị và các bạn không cần phải nhồi quá lâu, chỉ cần khoảng 2 tới 3 phút là bột rất là mịn. Bây giờ mình sẽ lăn bột thành một khối hình trụ dài, sau đó chia bột thành 5 phần bằng nhau. Mỗi phần Hana cân được khoảng 117g. Túm tròn từng khối bột lại bằng cách mình sẽ ép bột từ ngoài vào, sau đó đặt bột lên lòng bàn tay và xoay bột giữa hai bàn tay. Cách làm này sẽ giúp cho bột được ép vào trong được đều. Khi mà mình cán, bột sẽ dàn mỏng đều hơn, không bị chỗ dày, chỗ mỏng.
Sau khi túm bột xong thì cho bột lên khay, sau đó áo thêm một lớp dầu ăn bên ngoài, đậy lại và để cho bột nghỉ thêm 30 phút nữa. Phần bánh hôm nay Hana không sử dụng thịt mà sử dụng hành lá. Nếu cô bác, anh chị và các bạn ăn chay, mình có thể sử dụng hành boro. Hana sử dụng 150g hành lá. Hành sau khi rửa sạch, mình phơi cho ráo nước, sau đó cắt nhỏ. Bắt một cái chảo lên bếp, đun nóng 2 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng thì cho hết phần hành cắt lúc nãy vào, xào cho tới khi hành thơm. Rây vào 15g bột mì. Cô bác, anh chị và các bạn đừng cho vào một lần, mình cho vào từ từ, trộn đều lên. Bột mì giúp cho các lớp bánh được tách rời nhau, đồng thời cũng tăng thêm hương vị cho hành. Sau khi trộn đều phần bột với hành xong, mình tiếp tục nêm vào 1/2 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê tiêu xay, trộn đều và tắt bếp. Cho nhân hành ra ngoài dĩa và để thật nguội. Sau đó chia làm 5 phần bằng nhau, để một chút mình gói bánh cho dễ. Bột sau khi nghỉ đủ 30 phút, lúc này cô bác, anh chị và các bạn đừng nhồi lại. Mình sẽ cho một ít dầu ăn ra ngoài bàn, thêm một ít bột mì lên trên để chống dính. Nếu mình chỉ sử dụng dầu ăn, phần mặt bàn dễ bị trơn trợt, khó cán. Nếu mà mình sử dụng bột mì nhiều, làm vỏ bánh dày lên không được ngon. Vì vậy, mình sử dụng vừa dầu vừa bột sẽ giúp cho phần mặt bàn này dễ làm việc. Lấy một khối bột ra, chỉ cần ấn dẹp, sau đó cán từ giữa ra ngoài. Cô bác, anh chị và các bạn cứ cán như vậy cho tới khi bột vàng mỏng ra. Bột càng mỏng thì bánh sẽ càng có nhiều lớp và ngon hơn. Sau khi cán mỏng bột xong, lấy một phần hành lá cho lên bột dàn đều ra. Và dùng tay nhẹ nhàng cuộn bột từ ngoài vào.
Sau khi tạo hình xong, tiếp tục để bột nghỉ thêm 1 tiếng nữa mình mới đi chiên bánh. Nếu cô bác, anh chị và các bạn chưa chiên liền, mình có thể bọc kín lại, sau đó để vào tủ lạnh được khoảng 3 tới 5 ngày, hoặc là mình cho vào tủ đông. Khi nào ăn, mình đem ra xả đông và chiên. Trước khi chiên, dùng lòng bàn tay ép dẹp thêm một lần nữa. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích ăn bột mỏng hơn, mình có thể dùng cây cán bột để mình cán. Nhưng như vậy thì phần lớp bánh sẽ không được đầy và đẹp. Bánh này không cần phải chiên ngập dầu. Đun nóng khoảng 1/4 chén dầu ăn. Sau khi dầu nóng, cho bánh vào. Mình chiên ở lửa vừa và nhỏ. Cho tới khi bánh vàng thì mình lật mặt kế tiếp. Chiên cho tới khi bánh vàng đều hai mặt thì mình vớt ra. Bánh này cô bác, anh chị và các bạn đừng chiên lửa lớn. Bánh chỉ vàng bên ngoài, bên trong không được chín. Bánh chiên càng lâu thì càng giòn, ăn càng ngon. Phần bột bánh bên ngoài thì dai dai giòn giòn, bên trong thì mềm mềm, thơm thơm của mùi mỡ hành. Vậy là cô bác, anh chị và các bạn vừa cùng với Hana làm một món bánh vừa đơn giản vừa ngon cho gia đình của mình vào dịp cuối tuần. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn cuối tuần vui vẻ bên người thân và gia đình của mình. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Ba tuần sau.